Trong số những phát minh vĩ đại đã định hình nền văn minh nhân loại, chúng ta thường nhắc tới nghệ thuật luyện kim, chế tạo bánh xe, chữ viết hay gần đây là điện, internet. Tóc, nếu bạn là người thích xem người khác uốn éo và uể oải trên nền nhạc mơ ảo lắc giật. Tuy nhiên, nếu nhắc đến thời gian gắn bó lâu dài với sự phát triển của con người thì gốm chính là thứ chúng ta phải nhắc tới đầu tiên. Bởi gốm vừa mang tính thực dụng như cất giữ lương thực, đựng nước, nấu ăn, vừa mang tính nghệ thuật như trang trí nhà cửa, đèn đài. Gốm cũng là một trong những thí nghiệm khoa học đầu tiên mà loài người vô tình làm ra. Đưa đất vào lửa rồi phát hiện ra rằng nó biến thành một vật liệu hoàn toàn mới, cứng rắn, chịu nước và cực kỳ bền. Bền ở đây thì tất nhiên là chỉ bền hơn so với đất sét chưa được nung, và của có được bền hay không thì nó cũng phụ thuộc vào người sử dụng nó. Chào mừng các bạn đến với series Tiến trình lịch sử. Đây là nơi chúng ta sẽ cùng nhau khám phá những khám phá, phát minh và những bước ngoặt khoa học vĩ đại trong lịch sử loài người qua cái mồm nhăn nhở của mình. Trước khi gốm ra đời, con người đã phải giải quyết một nhu cầu sống còn, đó là làm sao để chứa và bảo quản thức ăn, nước uống. Thời tiền sử, các cụ dùng các vật liệu tự nhiên như là quả bầu khô, sọ động vật, vỏ sò, lá cây hay da thú. Tuy nhiên, tất cả đều có những nhược điểm. Quả bầu thì dễ vỡ, sọ động vật thì không nhiều đến thế, hay thức ăn mà để trong da thú lâu ngày thì nó lại thối lên luôn đấy chứ. Thời điểm này, trong quá trình săn bắt hái lượm, con người đã có những tiếp xúc với đất sét ở ven sông, ao, hồ. Đất sét có đặc điểm dẻo, dễ nặn, có thể giữ hình dạng khi khô, nhưng khi chưa được nung nóng, đất sét khô rất dễ vỡ vụn, gặp nước thì lại nhũn ra. Vì vậy, trước khi biết làm gốm, đất sét chỉ dùng để nghịch bậy như là nặn đồ chơi, đắp mấy ông thần để thờ cúng, chứ chưa thể đựng được thức ăn hay nước uống. Các nhà khảo cổ cho rằng việc phát minh ra gốm đến từ một quan sát rất tình cờ. Trong một buổi tận hưởng tuyệt định ẩm thực của người xưa, các cụ đã quyết định nấu món mãnh hổ không lối thoát. Khi cơm nước đã xong xuôi, các cụ nhận ra lớp đất sét bọc bên ngoài bị nung ở nhiệt độ cao trong thời gian dài đã trở nên rất cứng. Khi gõ vào thì âm thanh nghe như là tiếng đá vậy. Khi ấy, con người chưa hề biết đến vật lý hóa học. Đi lang thang không bị mãnh thú vồ đã là may mắn lắm rồi, nhưng họ đã vô tình làm một thí nghiệm khoa học rất thú vị. Đất sét, nguyên liệu chính để làm gốm, thực ra là một tập hợp rất phức tạp của nhiều khoáng chất như là Al2, Al2O5, OH tất cả 4 lần, SiO2, Al2O3, Fe2O3 và hàng chục loại khoáng chất khác. Đất sét còn chứa các hợp chất hữu cơ gốc thực vật phân hủy và mấy cái con vi sinh vật. Những chất này làm cho đất sét có màu sẫm. Khi nung, chúng dễ dàng bị nhiệt phân thành các khí và để lại lỗ xốp trong gốm. Đất sét chủ yếu được hình thành từ quá trình phong hóa đá trường thạch và các loại đá chứa khoáng nhôm silic khác. Khi đá bị nước, gió, nhiệt độ và các vi sinh vật tác động trong thời gian dài, chúng phân rã thành các hạt đất mịn. Dưới nhiệt độ cao, các hạt khoáng chất trong đất sét bắt đầu kết khối, tái cấu trúc tinh thể, tạo ra một vật liệu hoàn toàn mới, đó là gốm. Từ một chất mùn nát, đất sét biến thành vật liệu bền chắc và gần như không thấm nước. Có lẽ đây chính là lúc các cụ đã ngộ ra, đất và lửa có thể kết hợp với nhau để tạo ra một thứ phép màu. Và từ phát hiện tình cờ ấy, họ bắt đầu thử nghiệm lặp đi lặp lại để làm ra gốm. Cũng từ đây mà các con báo với tội danh làm vợ bắt đã ra đời. Những đồ gốm đầu tiên được tạo ra bằng tay và không có bàn xoay. Các cụ đơn giản là dùng tay nặn hoặc cuộn những giải đất sét rồi ghép lại. Phương pháp này rất thô sơ, sản phẩm thường dày, nặng và mất cân xứng. Nhiều khi để tăng độ bền thì các cụ cũng đã trộn thêm cát vào đất sét. Đơn giản là các cụ nghĩ nó bền và thực tế thì cũng có vẻ là nó bền hơn thật. Dựa vào các mảnh gốm được tìm thấy ở Trung Quốc và châu Âu, các nhà khoa học đã nhận định rằng lúc đầu gốm chỉ được nung bằng lửa trần ở ngoài trời, nhiệt độ khoảng 400 đến 700 độ C. Ở nhiệt độ này, khoáng thạch trong đất sét bắt đầu biến đổi thành tinh thể nhưng không hoàn toàn. Do vậy, chúng dễ nứt vỡ nhưng vẫn đủ để chứa nước hay là nấu ăn. Gốm nung bằng phương pháp này cũng sẽ ám một lớp khói đen. Tại nhiều di chỉ khảo cổ trên thế giới như là Tiên Nhân Động và Ngọc Thiền Nham ở Trung Quốc, hay ở vùng châu Phi hạ Sahara, các nhà khoa học đã phát hiện ra những hố đất có chứa than tro cùng nhiều mảnh gốm vỡ. Đây là những dấu tích rõ ràng của quá trình nung gốm nguyên thủy. Những chiếc hố này thường có hình tròn hoặc bầu dục, được đào sâu xuống đất vài chục cm. Người tiền sử sau khi nhận xong đồ gốm sẽ đặt chúng xuống hố, sau đó chất củi xung quanh và bên trên lên rồi đốt. Cách làm này giúp nhiệt lượng được giữ lại lâu hơn so với nung trực tiếp bằng lửa trần ở ngoài trời.
Nhờ đó, gốm có thể đạt mức nhiệt cao hơn khoảng 600 đến 800 độ C. Tuy nhiên, do chưa kiểm soát được luồng gió và nhiệt độ, gốm thường bị nung không đều, có chỗ thì nứt vỡ, có chỗ thì chưa chín hẳn. Dù vậy, hố nung vẫn là một bước tiến lớn so với việc nung gốm trong lửa trần. Đây chính là một bước đệm quan trọng trước khi lò nung gốm thực sự ra đời. Đồ gốm xuất hiện từ buổi đầu của nền văn minh không chỉ để đáp ứng nhu cầu sinh hoạt hàng ngày mà còn phản ánh đời sống tinh thần phong phú của con người. Ban đầu, những chiếc nồi, bình, bát gốm thô sơ chủ yếu phục vụ cho các mục đích thiết yếu như là nấu ăn trên lửa, đựng nước để dùng dần, hay cất giữ hạt giống nhằm chuẩn bị cho mùa gieo trồng kế tiếp. Tuy nhiên, nhiều di chỉ khảo cổ cho thấy đồ gốm còn mang một vai trò nghi lễ sâu sắc. Những bức tượng nhỏ bằng đất nung được tạo hình để ve vãn bạn tình, cầu may hoặc tượng trưng cho thần linh người đã khuất. Những chiếc bát, vò gốm cũng được chôn theo người đã khuất nhằm thể hiện niềm tin vào một thế giới bên kia nơi người chết vẫn cần đồ dùng và họ không biết làm ra gốm để mà dùng ở thế giới bên kia. Hay là các loại bình gốm đặc biệt được sử dụng cho các nghi thức hiến tế, dâng cúng. Chính sự kết hợp giữa thực dụng và ý nghĩa tinh thần ấy đã khiến gốm không chỉ là một công cụ sinh hoạt mà còn trở thành một trong những dấu ấn văn hóa sớm nhất, phản ánh cách các cụ đã tổ chức đời sống vật chất và tâm linh của mình. Qua thời gian, các cụ đã không ngừng cải tiến để nhằm nâng cao chất lượng, độ thẩm mỹ và khả năng sản xuất với số lượng lớn hơn. Men gốm sơ khai. Men gốm thực chất là một hỗn hợp khoáng, chủ yếu là SiO2. Lớp này được tạo thành khi hỗn hợp khoáng chất được nung ở nhiệt độ cao để chúng chảy ra, bám dính vào bề mặt xốp rỗng của gốm và hình thành lớp áo bóng mịn. Ở thời kỳ đầu, trong quá trình nung thì tro và cát thường vô tình rơi xuống bề mặt gốm. Từ đó, chúng nóng chảy và tạo thành một lớp thủy tinh mỏng. Lớp này vừa làm gốm ít thấm nước và tạo ra màu sắc khác lạ. Nhận thấy ưu điểm đó, các cụ bắt đầu chủ động rắc tro và trộn đủ thứ khoáng chất có được lên bề mặt gốm trước khi nung. Kết quả là xuất hiện những lớp men đơn giản và loang lổ. Ban đầu, chúng chỉ được dùng để chống thấm. Cái này thì chủ yếu là do lớp men trông xấu quá. Nhưng dần dần, men trở thành một yếu tố trang trí quan trọng mở đường cho nghệ thuật gốm phát triển. Bàn xoay gốm. Vào khoảng thiên niên kỷ thứ 4 trước công nguyên, tại vùng Mesopotamia, Lưỡng Hà, một cải tiến cơ học đã thay đổi tất cả: bàn xoay gốm. Các cụ đã tạo ra bàn xoay gốm nhờ quan sát chuyển động quay trong tự nhiên và trong lao động hàng ngày, rồi từng bước thử nghiệm, cải tiến để biến nó thành công cụ chuyên biệt. Bàn xoay gốm bao gồm một trục đứng gắn với đĩa quay, cho phép thợ gốm đặt đất lên và dùng tay vuốt khi bàn xoay liên tục. Nhờ việc xoay quanh trục cố định, sản phẩm trở nên tròn đều, mỏng, cân xứng, đẹp hơn nhiều so với nặn bằng tay. Hơn nữa, bàn xoay còn giúp tăng tốc độ sản xuất. Cụ nào chăm và dẻo thì có thể làm cả chục chiếc bình trong một buổi. Thời kỳ này, các cụ cũng đã nghĩ ra việc nung những viên gạch đất để tạo ra những viên gạch cứng cáp và bền hơn, dùng để xây thành, đèn cung điện và kênh dẫn nước. Lò nung chuyên dụng. Khoảng năm 2000 trước công nguyên, sau hàng ngàn năm nghịch lửa, khả năng điều khiển ngọn lửa của các cụ đã phát triển vượt bậc. Các cụ cũng đã sớm nhận ra là nhiệt độ càng cao thì gốm càng cứng, ít thấm nước và khó vỡ. Vì vậy, các cụ đã xây những lò gạch có buồng chứa gốm và buồng đốt củi riêng, làm tăng nhiệt độ và tránh ám khói đen lên gốm. Kết hợp với hệ thống dẫn khí, nhiệt độ lò thì có thể lên tới 1000 tới 1200 độ C, giúp cho sản phẩm gốm cứng chắc hơn nhiều. Không chỉ vậy, các cụ còn học cách kiểm soát môi trường trong lò, ví dụ như là nung thiếu oxy thì tạo ra màu đỏ sẫm hoặc đen, nung đủ khí oxy thì tạo ra màu vàng cam hoặc nâu đỏ. Nhờ vậy, mặc dù với cùng một loại đất nhưng với kỹ thuật nung khác nhau, sản phẩm có thể mang màu sắc và độ cứng đa dạng. Đây cũng là lúc gốm sành xuất hiện. Loại gốm gần như không thấm nước, rắn chắc và chịu va đập tốt. Khi con người đã chế tạo được lò nung ổn định, đạt nhiệt độ cao và đều, đồ gốm không còn chỉ là những chiếc bình, nồi, bát phục vụ sinh hoạt nữa. Các nghệ nhân bắt đầu thử nghiệm các loại men gốm khác nhau, rồi sáng tạo hoa văn, thỏa sức vẽ vời, biến gốm thành một loại hình nghệ thuật vừa thực dụng vừa giàu tính biểu tượng. Ở mỗi nền văn minh, sự kết hợp giữa kỹ thuật và thẩm mỹ đã tạo nên những phong cách gốm rất riêng, góp phần phản ánh đời sống văn hóa, tôn giáo và giao thương thời bấy giờ. Tại Trung Quốc, từ thời nhà Hán thì người Trung Hoa đã sáng tạo ra men ngọc với màu xanh ngọc bích thanh nhã. Loại men này được tạo ra bằng cách kiểm soát lượng sắt trong men và điều chỉnh lượng oxy trong lò nung. Ở Ba Tư, vùng đất Tây Á vốn là nơi giao thoa thương mại trên con đường tơ lụa, nên gốm Ba Tư chịu ảnh hưởng đồng thời từ Trung Quốc và Địa Trung Hải. Từ thế kỷ thứ 9, người Ba Tư đã sử dụng men xanh coban để vẽ hoa văn hình học và hoa lá cực kỳ tinh xảo trên nền trắng. Người Hy Lạp cổ đại thì đã phát triển một quy trình làm gốm đỏ đen nổi tiếng, kết hợp tinh tế giữa kỹ thuật thủ công và hiểu biết về lửa. Họ bắt đầu bằng cách chọn đất sét Attic giàu sắt. Trên bề mặt gốm phơi khô,
Các cụ dùng một loại đất sét cực mịn pha loãng để vẽ hình hoặc phủ nền gọi là slip. Khi việc trang trí hoàn tất, chiếc bình được đưa vào lò nung. Quá trình nung thì gồm 3 giai đoạn kéo dài khoảng 6 đến 8 tiếng. Vì khi ấy chưa có nhật ký hay đồng hồ chính xác, các cụ phải hoàn toàn dựa vào kinh nghiệm và sự khéo léo của bản thân. Bí mật của màu đỏ đen nằm ở kỹ thuật nung 3 giai đoạn. Trong pha đầu tiên, nhiệt độ lò được nâng lên khoảng 815 độ C. Không khí được đưa vào buồng trên của lò tạo môi trường giàu oxy. Kết quả là oxit sắt Fe2O3 hình thành trong cả đất và lớp slip, làm toàn bộ bình chuyển sang màu đỏ. Giai đoạn 2, nhiệt độ tiếp tục tăng lên khoảng 930 độ C. Lúc này, các lỗ thông khí được đóng lại, đồng thời các cụ cho gỗ tươi vào hầm đốt tạo môi trường thiếu oxy. Khi này carbon trong gỗ không thể cháy hoàn toàn tạo thành CO2 mà chỉ tạo thành CO. Trong điều kiện này, oxit sắt 3 sẽ chuyển dần thành oxit sắt 2, làm đất và slip chuyển từ màu đỏ thành màu đen. Đồng thời dưới nhiệt độ cao hơn cũng như là các hạt trong lớp slip rất mịn nên slip bị biến đổi thành một lớp vỏ bóng bền chắc và kháng lại những thay đổi tiếp theo. Giai đoạn 3, không khí lại được cho vào buồng trên tạo môi trường giàu oxy một lần nữa. Bề mặt bình không có slip chuyển từ đen quay lại màu đỏ, trong khi vùng được phủ lớp slip vẫn bóng và vẫn giữ được màu đen. Sau đó, lò cần khoảng 12 tiếng để nguội hẳn trước khi các bình gốm có thể được lấy ra. Thành phẩm không chỉ bền chắc và đẹp mắt mà còn mang giá trị nghệ thuật và văn hóa sâu sắc. Các chủ đề trang trí trải dài từ thần thoại Hy Lạp như là Hercules, Athene hay các vị thần Olympia cho đến các cảnh đời sống hàng ngày như là thể thao, uốn dẻo, lễ hội. Những chiếc bình gốm vì thế không chỉ là vật dụng đựng rượu hay dầu mà còn trở thành phương tiện kể chuyện, ghi dấu tinh thần sáng tạo và trình độ kỹ thuật vượt bậc của nền văn minh Hy Lạp cổ đại. Ngoài men màu và kỹ thuật nung, các cụ còn sáng tạo nhiều phương thức trang trí gốm khác. Một số viên ngói ở Hoàng thành Thăng Long sử dụng kỹ thuật khắc trực tiếp lên thân gốm tạo hoa văn chìm nổi. Một số khác dùng khôn in hoặc dấu ấn để tạo ra họa tiết lặp lại. Đặc biệt, kỹ thuật vẽ trực tiếp lên gốm bằng bút lông và khoáng màu ngày càng phổ biến, cho phép nghệ nhân thể hiện phong cảnh, nhân vật, thậm chí cả chữ viết. Vì vậy, gốm không chỉ là vật dụng mà còn trở thành một phương tiện ghi chép và truyền tải thông điệp nghệ thuật, tôn giáo trong suốt chiều dài của lịch sử. Nhà Đường vào thế kỷ thứ 9 tại Trung Quốc, một bước ngoặt lớn trong lịch sử gốm đã xuất hiện, đó là sự ra đời của đồ sứ. Sứ được tạo thành từ cao lanh, là một loại đất sét tinh khiết, trắng, chịu nhiệt cao, kết hợp với đá tràng thạch và thạch anh SiO2. Khi được nung trong lò ở nhiệt độ khắc nghiệt từ 1200 đến 1400 độ C, các hạt khoáng trong sứ trải qua quá trình kết khối và thủy tinh hóa một phần. Tràng thạch có nhiệt độ nóng chảy thấp thì chảy ra và lấp đầy các khe hở, gắn kết các hạt tinh thể tạo nên cấu trúc vô cùng bền chắc. Kết quả là sứ mang những tính chất vượt trội như là trắng, mịn trong, đất cứng và dẻo dai. Cùng với con đường tơ lụa, sứ Trung Hoa nhanh chóng vượt khỏi biên giới, trở thành hàng xa xỉ tại Tây Á, châu Phi và châu Âu. Đến thế kỷ 16, khi người Bồ Đào Nha và Hà Lan mở các tuyến đường biển, sứ Trung Hoa tràn ngập châu Âu. Những chiếc bình sứ lam trắng từ lò Cảnh Đức Chấn đã trở thành báu vật của các công vương quý tộc. Các hoàng gia châu Âu sẵn sàng chi những khoản tiền khổng lồ để sở hữu chúng. Thậm chí, người châu Âu còn gọi đồ sứ là China vì nó có nguồn gốc từ China. Ngày nay thì gốm đang vượt xa phạm vi bát chén hay bình hoa thông thường. Nhờ tiến bộ trong khoa học vật liệu, gốm hiện đại đã trở thành trụ cột trong công nghệ. Ví dụ như là gốm chịu nhiệt được dùng trong động cơ tên lửa, cánh tua bin, tàu vũ trụ, giúp cách nhiệt rất tốt với nhiệt độ môi trường. Gốm sinh học tương thích với xương người được sử dụng trong phẫu thuật chỉnh hình và nha khoa, tạo ra những bộ nhá cực chất. Gốm cách điện như là alumina và gốm thủy tinh là vật liệu không thể thiếu trong điện tử, chip máy tính và công nghệ thông tin. Đặc biệt là gốm đã làm thay đổi cách con người tận hưởng việc trả lại dinh dưỡng về tự nhiên. Đó là thay vì ngồi xổm trên 2 viên gạch và chắc chắn là không ngồi được cải tiến trong đấy, chúng ta đã có thể ngồi thư thái chơi game, đọc truyện, suy nghĩ về cuộc đời mỗi lần vào nhà vệ sinh. Và đó là toàn bộ hành trình hôm nay của chúng ta. Nếu các bạn thấy thích thú và muốn tiếp tục khám phá những hành trình hay ho dưới góc nhìn nhắc nhở của mình thì đừng quên like, share, ấn đăng ký kênh. Các bạn cũng có thể yêu quý mình hơn bằng cách donate ở đây để mình có thêm cái ăn cái mặc làm nhiều video hơn nữa nhé.